chiến sĩ, liều mình xông pha vào lửa trận, dùng tâm chân tình hãy sinh thân mình để giữ an toàn cho người dân. Ý chí nhiệt huyết là vũ khí, càng phục quân trang là chiến bào. Cả đội đợi lệnh và chú ý lửa được cháy đến đâu cũng tiến vào. Các đồng chí nghe lệnh luôn ưu tiên người già trẻ nhỏ, dù cho có phải nằm xuống hay dùng tên xác để có đã xong. Các đồng chí nghe lệnh, một sinh mạng cũng không thể bỏ, phải cứu người bằng mọi giá và dù phải trả bất cứ giá nào. Ý chí nhiệt huyết là vũ khí, cảnh phục quân trang là chiến bào. Cả đội đợi lệnh và chú ý lửa được cháy đến đâu cũng tiến vào. Ý chí nhiệt huyết là vũ khí, cảnh phục quân trang là chiến bào. Cả đội đợi lệnh và chú ý lửa được cháy đến đâu cũng tiến vào. Không phải kim cương không sắt đá, ta không phải vàng, dùng tâm can thử lửa cho ta hát vang khúc khải hoàn. Ngàn đời ghi nhớ ta đang hát thay lời tiễn đưa.